Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 39 Tuyệt thế Đường Môn là lúc hiệp đấu thứ hai của chiến đội Sử Lai Khắc và Học viện Chính Thiên diễn ra. Nương theo thanh âm của vị trọng tài vang lên, Hòa Thái Đầu và Tiêu Tiêu bước lên sàn đấu, còn ở phía đối diện, đối thủ của bọn họ là Đường Tiêu Lệ và Huyết Lang. Khi đã có mặt, hai bên đồng thời phóng xuất ra vũ hồn của mình. Hai cái hồn hòa màu vàng rực rỡ của Tiêu Tiêu hiện không còn giấu giếm nữa. Lần trước, Hoắc Vũ Hạo mô phỏng cho cô bé 6 cái hồn hoàn, mà sự xuất hiện lúc này của nó lập tức thu hút sự chú ý của tất cả mọi người đang quan sát trận đấu. Khi tiếng hô bắt đầu vang lên, trong lúc đối thủ của bọn họ còn bị thất kinh bởi Tiêu Tiêu, thì Hòa Thái Đầu đã hoàn thiện xong lắp đặt tụ năng hồn đạo pháo và bắn về phía một tên hồn tôn và một hồn vương chớp mắt. Thế vậy, Huyết Lang cũng vội phóng thích ra lang hồn, còn Đường Tiêu Lệ, thân là hồn vương, vũ hồn của gã là một cây cung. Ngay sau khi xuất ra, liền không ngừng công kích về phía tụ năng hồn đạo pháo nằm trên vai Hòa Thái Đầu. Thế vậy, đỉnh chi chấn đãng của Tiêu Tiêu lập tức xuất hiện chắn ngay phía trước Hòa Thái Đầu. Nháy mắt khi nó va chạm với mũi tên ánh sáng màu vàng thì phát ra một tiếng nổ thật lớn. Khi công kích tiếp theo của đối thủ phóng đến, Hòa Thái Đầu vẫn chưa thể hoàn thành lắp đặt được tấn công thứ hai. Bởi vậy, thân hình nhỏ bé của Tiêu Tiêu dũng cảm vọt lên trước mặt hắn. Hai hồn hoàn dưới chân cô bé lúc này chỉ còn một. Hiển nhiên là Cửu Phượng Lang Nhi Tiêu đã xuất hiện quấy nhiễu và làm giảm tốc độ của đối phương. Thế nhưng cô bé không thể trụ nổi quá lâu, dù sao cũng chỉ là một đại hồn sư. So với hồn tôn và hồn vương trước mặt, Tiêu Tiêu chỉ có thể liều mạng. Một luồng ánh sáng màu trắng từ người cô bé bay ra, hai hồn hoàn màu vàng sáng rực lên, sau đó bay lên như một ngôi sao chổi, tam đinh hợp nhất, sau đó bay thẳng về phía Huyết Lang. Cốt trọng khí, đỉnh chấn động, kỹ năng công kích mạnh nhất của Tiêu Tiêu đã chế trụ được Huyết Lang, thế nhưng tam sinh chấn hồn đỉnh không thể chống cự được trước phá tiễn. Ngay khi va chạm, vũ hồn của Tiêu Tiêu đã bị vỡ nát. Cô bé dũng cảm này làm toàn bộ những người đang xem trận đấu phải nín thở. Chứng kiến một màn này, Hòa Thái Đầu thực sự nổi giận, vội vọt tới đỡ lấy Tiêu Tiêu. Hồn lực trong cơ thể hắn nháy mắt thiêu đốt. Quá trình tích tụ năng lượng vốn còn 15 giây nữa, lúc này đã hoàn thành. Cảm nhận được uy lực của siêu tụ năng hồn đạo pháo đang đến gần, Đường Tiêu Lệ xúc tích hồn lực phóng đồng thời 3 mũi tên ra đón đỡ. Tuy nhiên, uy lực của Hòa Thái Đầu tích tụ trong một kích này quá mạnh, trọng tài đã phải ra tay mới có thể cứu Đường Tiêu Lệ không bị mất mạng. Mà Hòa Thái Đầu cũng vì một kích này mà tiêu hao hồn lực quá lớn. Trước khi hắn ngã xuống, ánh mắt vẫn luôn nhìn về phía Tiêu Tiêu thầm nhủ: cô bé ngốc, từ nay về sau, huynh mãi mãi không để cho muội phải bảo vệ huynh nữa, là huynh phải bảo vệ muội mới đúng. Dù Đường Tiêu Lệ đã mất đi tư cách chiến đấu, nhưng người cuối cùng trên lôi đài có thể tỉnh lại được chính là Huyết Lang. Bởi thế, trọng tài chỉ có thể tuyên bố Học viện Chính Thiên chiến thắng. Trước sự kiên cường bất khuất của Tiêu Tiêu và Thái Đầu, sang đến hiệp đấu thứ 3, Bối Bối, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông cũng liều mạng để không phụ sự trả giá quá đắt của những đồng đội trước đó. Đối diện với Diễm Nhi, Thượng Quan Tàn là hồn tôn cấp 46 và Diệp Vô Tình là hồn vương cấp 58, ba người Hoắc Vũ Hạo đã phải vô cùng chật vật. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo cũng không che giấu mà phóng thích ra hai hồn hoàn và để lộ thân phận đại hồn sư của hắn. Điều này làm khán giả hết sức kinh ngạc. Tiếp đó, trận đấu diễn ra vô cùng gay cấn, hai bên không ngừng đấu qua đá lại. Sau một hồi khi đã nắm rõ được thực lực của đối phương, cả hai đội bắt đầu bạo phát ra tuyệt chiêu của mình. Lôi đình chi nộ của Bối Bối hiện tại đã không còn tác dụng. Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông phóng thích Hoàng Kim Lộ cũng chỉ tạm thời chế trụ được đối phương trong một khoảng thời gian ngắn. Tiếp đó, hồn cốt kỹ năng Vĩnh Đông chi cực của Hoắc Vũ Hạo lúc này chỉ có khả năng đối phó được với Diễm Nhi có thuộc tính khắc chế mà thôi. Lúc bấy giờ, Diệp Vô Tình đã thực sự nổi giận, đối phó với hồn kỹ vạn năm của một vị hồn vương cấp 58. Hơn nữa, còn là hồn kỹ thứ 5 mạnh mẽ nhất phóng đến, Bối Bối đã phải xuất ra lá bài tẩy của mình. Khoảnh khắc bá hoàng lôi vực của Bối Bối kích phát ra, một con rồng đem theo lôi điện màu vàng kim xuất hiện trên sàn đấu. Chứng kiến một màn này, Thiên Mộc Băng Tằm và Băng Đế cũng phải kinh ngạc thốt lên, là Hoàng Kim Thánh Long. Thế nhưng, sự chênh lệch về thực lực quá lớn khiến Bối Bối ngã xuống mà vẫn chưa thể hạ gục được đối thủ. Trong tình thế ấy, Hoắc Vũ Hạo đã phải nhớ đến sự giúp đỡ của Băng Đế. Khi hồn lực hai bên đã tiêu hao gần hết, Băng Đế đã khéo léo điều khiển cơ thể Vũ Hạo đánh bay Diệp Vô Tình nhờ vào kỹ năng khống chế đến từ hồn kỹ mạnh nhất trong 4 kỹ năng, chính là Băng Hoàng Chi Nộ. Nhưng mà sau khi kích phát ra một chiêu này, Hoắc Vũ Hạo cũng bất lực ngã xuống. Trên sàn đấu hiện tại, chỉ còn Vương Đông và Thượng Quan Tàn là có thể trụ lại dù cả hai hiện tại đã tiêu hao cạn kiệt hồn lực. Thượng Quan Tàn là hồn sư hệ tinh thần, bởi vậy lúc này gã tự tin có thể là người đầu tiên phá vỡ lịch sử huy hoàng của Sử Lai Khắc suốt ngàn năm qua. Tuy nhiên, gã không biết trong thức hải của Vương Đông tồn tại thần thức của một vị thần, bởi thế hắn có thể miễn nhiễm với công kích tinh thần. Trong tình trạng bản thân không thể phóng thích ra vũ hồn nữa, một cây búa xuất hiện trong tay hắn. Khoảnh khắc Hạo Thiên Truy lần nữa tái xuất, toàn bộ khán đài đều thất kinh. Kết quả nằm ngoài dự đoán của mọi người, Phương Đông đã hạ gục đối thủ và giữ vững được vinh quang của Sử Lai Khắc. Dù mới chỉ là trận đấu lại, nhưng diễn biến đã hết sức gay cấn rồi đúng không các bạn? Đến đây thì cũng hết tập 39 Tuyệt thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!